nói về cái nghề đưa đò của giáo viên. Bài thơ có cái tựa đề là Chuyến đò. Mỗi năm là một chuyến đò, chở em đi đến bến bờ mới tươi. Bấy lâu sóng nước cùng người vẫn tròng trành giữa biển đời bao xem. Bờ vui em đã bước lên, lòng đò im bóng từng em đi đò. Mênh mông dài rộng ước mơ, bến vui lại rụng, con đò lại đi.